Xin chào tất cả các bạn, và rất lâu rồi thì chúng ta mới gặp lại nhau trong những số hướng dẫn beatbox mới của MK. Và như đã chia sẻ trên Facebook thì trong thời gian qua thì MK bị ốm và mất giọng, cũng như là công việc quá là bận nên là không thể quay những clip hướng dẫn beatbox mới cho tất cả các bạn. Nhưng không sao, ngày hôm nay thì Minh Kiên đã khỏe rồi và Minh Kiên sẽ cùng hướng dẫn các bạn những cái âm tiếp theo của beatbox. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một âm khá là cơ bản nhưng mà là một âm khó nhất trong bộ 3 âm cơ bản của beatbox, đó là âm snare. Khi mà tập âm này thì chúng ta sẽ hơi khó một chút so với hai cái âm trước, nhưng mà các bạn đừng nản và các bạn hãy kiên trì thì mình kiên tin rằng các bạn sẽ làm được nó. Và sau khi làm được 3 âm cơ bản này là chúng ta đã có thể tái hiện một đoạn beat cơ bản ở trong beatbox giống như một đoạn đánh trống. Và hôm nay thì chúng ta sẽ học hai cái âm snare, đó là âm classic snare và âm cock snare. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đến với một âm snare mà tất cả các beatboxer thế giới đều phải trải qua, đó là âm classic snare. Và ngay sau đây chúng ta sẽ bắt đầu với âm classic snare. Âm classic snare của chúng ta thì được ký hiệu là chữ P, F, F. Và âm này của chúng ta thì cái trống snare ở trong dàn trống cổ điển thì các bạn có thể thấy là nó đặt ở giữa cái trống kick drum và cái hi-hat, thì nó cao hơn cái kick drum một chút và thấp hơn hi-hat. Thì khi mà người đánh trống của chúng ta gõ vào cái trống này thì nó sẽ có âm thanh như thế này, ví dụ như vậy. Và để tập được âm này thì chúng ta sẽ có hai bước. Đó là bước 1 thì các bạn cũng làm giống như là một chút giống như là tập âm kick drum, đó là nói chữ bờ như là nói như vậy và nén chặt hơi ở bụng. Sau đó là chúng ta sẽ bật mí chặt môi bật ra, đúng không ạ? Thì chúng ta có chữ bờ, ví dụ như là bờ. Nhưng mà âm classic snare thì nó hơi khác một chút. Đó là chúng ta sẽ, sau khi làm được như vậy, chúng ta sẽ tư duy đến chữ F. Chữ F trong tiếng Anh chúng ta sẽ đọc là F. Các bạn có thấy cái phần F ở cuối chúng ta sẽ có một ít hơi gió xen qua kẽ răng, ví dụ như thế này, F, F. Và đó là cái điểm mấu chốt của âm classic snare. Chúng ta sẽ liên kết giữa cái âm bờ đầu tiên và cái chữ F ở sau, chúng ta sẽ ra cái âm classic snare, ví dụ như là và F, F. Vâng, ví dụ như vậy. Để mà tập được âm classic snare này thì như lúc đầu bên kia đã nói là nó hơi mất thời gian một chút, nhưng mà các bạn hãy cứ kiên trì. Và đầu tiên thì các bạn cứ tập từ từ, chúng ta sẽ cố gắng làm sao vừa nói bờ vừa nói F được. Chúng ta sẽ đẩy hơi gió xen vào kẽ răng, cảm giác như gió nó hơi đẩy lên trên một chút, ví dụ như F. Vâng, ví dụ như vậy là chúng ta sẽ tập được âm classic snare. Một âm snare tiếp theo thì đây là một âm khá là dễ, cũng đúng cái tên gọi của nó là cock snare, nghĩa là tiếng ho. Thì chắc các bạn cũng đã tưởng tượng ra ngay, đó là chúng ta sẽ dùng tiếng ho để mô phỏng lại tiếng snare của trống. Thì âm này thì rất là dễ, khi mà Minh Kiên hướng dẫn thì chắc chắn là các bạn sẽ có thể làm được ngay. Thì cái mấu chốt của nó cũng chỉ đơn giản là chúng ta làm như nào mà tiếng ho đó chúng ta phải đều nhau và dày, và cảm giác nó nghe mô phỏng như là chúng ta đang đánh trống thôi. Và âm thanh của nó sẽ được ví dụ như thế này, ví dụ như và chúng ta ho bình thường, đúng không ạ? Và ký hiệu trong beatbox của âm cock snare này là chữ E. Và khi chúng ta tập tiếng ho như vậy thì chúng ta ghép vào một bản beat, ví dụ có thể như này. Và ví dụ như vậy là chúng ta đã có âm cock snare. Vâng, và vừa rồi thì chúng ta đã biết được cách làm thêm âm snare, cũng là một âm trong bộ 3 âm cơ bản của beatbox. Và chúng ta đã tập được hai cái snare mới, đó là classic snare và cock snare. Thì mình Kiên hy vọng rằng các bạn ở nhà bạn có thể luyện tập nó chăm chỉ. Và trong buổi sau thì mình Kiên sẽ hướng dẫn các bạn tái hiện một đoạn beat, cũng như là sẽ học tiếp về những phần cơ bản khác trong beatbox. Và mình Kiên hy vọng sẽ sớm gặp lại các bạn trong những số beatbox tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.